2 năm sau khi tôi bỏ rơi Liễu Như Yên, công ty của cô ấy lên sàn. Tại tiệc rượu, cô ấy khoác tay người tình trắng trẻo của mình, công khai chế giễu tôi trước mặt mọi người, không hề che giấu sự thù hận. Tuy nhiên, cô ấy không biết rằng tôi đã chết được 2 năm rồi, chỉ đến khi công ty cô ấy gặp khủng hoảng tài chính. Những bí mật tôi chôn giấu mới được tiết lộ, cô ấy lê bước cúi đầu 3 lần trên mỗi bậc thang, leo hết 3.000 bậc, trước cái nhìn lạnh lùng của tượng Phật. Cô ấy không thể không run sợ, cô ấy quỳ đầu xuống nền gạch, nhắm mắt lại, nước mắt không ngừng rơi xuống, như lá khô trong gió lạnh. Phật ơi, xin hãy tha thứ cho con, trừng phạt con. Đừng trừng phạt anh ấy, xin hãy trả anh ấy lại cho con. Vợ cũ Liễu Như Yên khẩn cầu. 2 năm qua, cô ấy đã điều hành công ty khá tốt, và giờ đã trở thành người giàu nhất An Thành. Tôi lơ lửng trên không. NHN cô ấy và người tình của anh ấy, cùng những khách mời chen chúc đến dự tiệc. Ai cũng muốn nịnh nọt, không chừa ai, trưởng lớp thời đại học cũng nâng ly bước tới. CUNG kính trò chuyện với Liễu Như Yên. Khi Liễu Như Yên hỏi về tôi, trưởng lớp mỉm cười đáp, Tổng Giám đốc Lưu Ôn Ninh đã chết từ lâu rồi. Anh ta chỉ là kẻ ăn bám. Nhắc đến anh ta chỉ hạ thấp giá trị của anh thôi. Trong giây lát, không khí im ắng hẳn đi, Liễu Như Yên sững lại 2 giây, rồi nhanh chóng trở lại bình thường. Chết rồi à? Chết cũng tốt. Kẻ như anh ta sống cũng chỉ tốn cơm. Nghe Liễu Như Yên nói vậy, mọi người cùng cười lớn. Thôi nào, hôm nay là ngày vui, đừng nhắc đến kẻ xui xẻo ấy nữa. Một người nâng ly để phá tan bầu không khí căng thẳng. Sau đó, một tay khác tự nhiên khoác lấy tay Liễu Như Yên. Cả hai cùng đi mời rượu. Nhìn bóng dáng tình tứ của hai người, tôi có chút ganh tị. Họ thật xứng đôi, trai tài gái sắc, trời sinh một cặp. Tiệc rượu kéo dài đến tận khuya. Mọi người nói rằng khi người chết, đèn tắt. NHNG hồn, tôi vẫn lơ lửng bên cạnh Liễu Như Yên. Bạch Vô Thường nói rằng do có người còn vương vấn tôi quá nhiều, nên tôi phải lưu lại dương gian thêm một thời gian. Tôi lơ lửng theo Liễu Như Yên đến biệt thự của anh và Cố Vũ. Cái chết của tôi dường như chỉ là một sự việc nhỏ không đáng kể, không ảnh hưởng gì đến họ. Trở về nhà khi đêm đã khuya, ánh đèn mờ ảo chiếu lên gương mặt đỏ ửng của Liễu Như Yên. Anh ấy đã say. Ngón tay anh quấn quanh cánh tay Cố Vũ, nói, Bà Vũ, cảm ơn anh đã luôn ở bên tôi trong 2 năm qua. Cố Vũ ôm eo anh ấy, bàn tay dài vuốt lại mái tóc hơi rối của anh. Anh ấy nói gì, Cố Vũ đáp lại nấy. Trước đây, Liễu Như Yên luôn là người mạnh mẽ, ai ngờ anh ấy lại có một mặt dịu dàng như vậy. 2 năm lơ lửng bên họ, tôi đã chứng kiến biết bao cảnh tình cảm của họ. Nhưng dù vậy, tim tôi vẫn đau như bị kim châm. Đột nhiên Liễu Như Yên khẽ rên rỉ và vỗ đầu mình. Anh ấy nhìn Cố Vũ, biết là sẽ khó chịu sao còn uống nhiều vậy. Để tôi xoa bóp cho. Liễu Như Yên có chút giận vì Cố Vũ không chăm sóc bản thân. Cố Vũ cười, tôi là đàn ông mà. Nếu không uống mạnh, chẳng lẽ để em một mình đi tiếp khách với đám đàn ông kia sao? Tay Liễu Như Yên ngưng lại. Dường như có thứ gì đó thoáng qua mắt anh. Câu này trước đây tôi cũng từng nói với anh, khi anh mới khởi nghiệp. Anh nhanh chóng cười tự giễu, đôi tay trắng mịn nhẹ nhàng vuốt ve trán Cố Vũ. Là một nữ cường nhân trên thương trường bao năm, nhưng trước người mình yêu, Tổng Giám đốc Lưu lại trở nên dịu dàng. Tim tôi nhói đau, tôi thậm chí không dám nhìn cảnh này nữa. Những ký ức quen thuộc tràn về. Khi ấy, Liễu Như Yên mới khởi nghiệp. Anh ấy thường xuyên phải tiếp khách. Tôi lo lắng cho sức khỏe của anh. Tôi từ bỏ công việc đang thăng tiến để toàn tâm hỗ trợ anh khởi nghiệp. Mỗi khi tôi say mềm, nằm trên sofa đau đầu, anh ấy chỉ đáp lại bằng ánh mắt lạnh lùng. Nhưng một lần, tôi đã giúp anh ký được hợp đồng lớn 3 triệu. Tôi say như chết trên sofa, Liễu Như Yên đột nhiên kéo tôi vào lòng. Lần đầu tiên tôi nhận được sự dịu dàng từ anh. Tôi không kiềm chế được mình, trong cơn mơ màng vì massage dễ chịu. Tôi hỏi, Như Yên, sau này anh chỉ đối tốt với mình tôi thôi nhé. Nói xong, tôi hốt hoảng muốn giải thích, thì nghe giọng Liễu Như Yên nhẹ nhàng, có chút trêu chọc. Được, tôi nhắm mắt lại, nghĩ đó là Cố Vũ. Nhưng sao tôi có thể là người khác được chứ? Tôi chỉ tình cờ được anh ấy quan tâm. Cố Vũ mới là người thực sự ở trong tim Liễu Như Yên. Tôi biết mình không thể ở lại đây nữa. Chỉ một cái massage thôi đã khiến tim tôi đau nhói, không dám nghĩ đến những cái ôm và những nụ hôn nữa. Chỉ cảm thấy ngực mình như bị hàng ngàn cây kim đâm vào, tim tôi đau đến mức không thể thở nổi, chỉ muốn chạy trốn. Nhưng vừa chạm tới cửa, cơ thể tôi liền đau nhói. Một sức mạnh vô hình kéo tôi trở lại. Tôi cố gắng nhiều lần, mặt trắng bệch, mồ hôi và nước mắt hòa lẫn trượt xuống mặt tôi. Cuối cùng, tôi hiểu ra, tôi không thể rời khỏi Liễu Như Yên. Tôi ngồi bệt xuống đất, nhìn chân chối vào hai người đối diện. Cố Vũ không biết từ khi nào đã mở mắt. 4 mắt nhìn nhau. Như Yên, bây giờ công ty đã lên sàn, thiếu người lắm.
sao anh không đưa em vào công ty, cho em một vị trí nào đó, để em giúp đỡ anh gần hơn. Câu này Cố Vũ đã nói không biết bao nhiêu lần trong 2 năm qua, nhưng lần nào cũng bị Liễu Như Yên từ chối khéo léo, lần này cũng không ngoại lệ. Liễu Như Yên dựa vào người Cố Vũ, đáp lại lời đề nghị đó bằng một nụ cười dịu dàng. Công ty có người lo rồi, em chỉ cần là hậu phương vững chắc của anh là được, anh sẽ cho em vào công ty mà. Cố Vũ mặt sầm lại, 2 năm rồi, câu nào anh cũng nói thế. Liễu Như Yên đứng dậy, mặt cũng lạnh tanh. Anh chỉ muốn tốt cho em thôi mà. Ánh mắt Cố Vũ lóe lên chút giận, nhưng lại nhanh chóng cười. Được, em biết rồi. Như Yên, em đi tắm đây. Gu Vũ, công việc hiện tại của em tốt lắm rồi, sao cứ muốn vào công ty của anh làm gì? Cố Vũ hơi ngạc nhiên, rồi phản ứng nhanh. Em chỉ muốn giúp anh gần hơn thôi. Với lại, em không muốn bị nói là kẻ ăn bám như Ôn Ninh. Em cũng muốn chứng tỏ khả năng bên anh mà. Cố Vũ nói, dường như hồi tưởng lại điều gì. Em không bao giờ quên được cái đêm đưa anh về. Trông Ôn Ninh như vợ bé bị đánh mắng. Một câu nói của Cố Vũ dường như làm Liễu Như Yên tỉnh ngộ. Cô chăm chú nhìn anh, đêm đó. Anh cố ý đưa em say về đúng không? Cố Vũ không ngờ một câu đơn giản lại gây rắc rối cho mình, vội giải thích. Như Yên, em nghĩ gì vậy? Anh không nghĩ nhiều như vậy đâu. Mặc dù cố gắng che giấu, nhưng ánh mắt Cố Vũ vẫn hiện lên chút hoảng hốt. Có những việc không nhắc đến, không có nghĩa là người ta sẽ quên. Hôm xác nhận ung thư dạ dày giai đoạn cuối, Cố Vũ về nước cô ý. Khi anh còn ở bệnh viện, Liễu Như Yên gọi điện, nói cô đi mua sắm với bạn thân. Thực ra, cô lén chạy đến khách sạn gặp phụ nữ. Cô về nhà lúc nửa đêm, say khướt, được Cố Vũ dìu về. Khi mở cửa, tôi thấy Liễu Như Yên mặt phờ phạc, quần áo xộc xạch, tựa vào người Cố Vũ. Cố Vũ mặt đỏ bừng, nhưng không phải vì say, mà vì không thèm lau son trên mặt. Son cùng màu với son Liễu Như Yên hay dùng. Thấy tôi, Cố Vũ dìu Liễu Như Yên đến sofa. Ôn Ninh, tôi không biết anh ở nhà. Liễu Như Yên nằng nặc đòi tôi đưa về. Tôi lạnh lùng nhìn Cố Vũ, cảm ơn anh, không sao. Cố Vũ khựng lại, rồi nói tiếp. Anh không biết hôm nay Liễu Như Yên đi gặp tôi à? Tôi nắm chặt tay, không muốn anh ta thấy tôi yếu đuối. Tôi biết, Liễu Như Yên đã nói rồi. Cố Vũ gật đầu cười, được rồi, taxi đang chờ dưới nhà. Tôi về trước nhé, đến cửa. Cố Vũ quay lại dặn dò, nhớ chăm sóc Liễu Như Yên đấy. Tôi mặt lạnh như băng, không đáp lại, nhưng ánh mắt đắc ý của anh ta làm tôi đau lòng. Đêm đó, tôi hút thuốc suốt đêm trong phòng ngủ. Suy nghĩ cả đêm, tôi nghĩ mãi mà không hiểu sao cuộc đời mình lại thành ra thế này. Tôi nhấn tàn thuốc cuối cùng lên bậu cửa sổ, khi trời sáng, nghe tiếng bước chân gấp gáp ngoài phòng khách, rồi tiếng cửa phòng ngủ mở. Liễu Như Yên nhìn tôi, Ôn Ninh, tôi đã nói bao lần rồi, không hút thuốc trong phòng ngủ. Tôi ghét mùi thuốc lá mà. Anh không biết sao, đặt tàn thuốc trên bậu cửa sổ, không có gạt tàn à, sao anh bây giờ tự tư, lôi thôi thế này? Trước đây, anh gọn gàng biết bao nhiêu. Liễu Như Yên giận dữ nhìn tôi, toàn thân run rẩy. Tôi đứng dậy, đứng đối diện với cô, bụng đau thắt, muốn nôn. Tôi nắm chặt tay. Nhìn Liễu Như Yên, hôm qua, Cố Vũ đưa em về đúng không? Liễu Như Yên lạnh lùng cười, đừng đánh trống lảng. Đúng, tôi gặp Cố Vũ, nhưng chúng tôi không làm gì cả. Tôi cảnh cáo anh, nếu còn hút thuốc ở nhà, tôi sẽ không về nữa. Cô tức giận mở tủ quần áo, lấy vài bộ rồi đi. Tôi cúi đầu cười tự giễu, hóa ra không yêu một người, lại rõ ràng như vậy. Khói trên mặt Liễu Như Yên như muốn tràn ra. Cô cầm quần áo, bước ra ngoài. Nghĩ đến lời bác sĩ nói, tôi chỉ còn 3 tháng sống. Tôi đứng yên gọi cô, chúng ta ly hôn đi. Liễu Như Yên quay lại nhìn tôi, cười nhạo. Ôn Ninh, anh bị điên à? Ly hôn, anh nghèo đến phát điên rồi. Muốn chia tài sản với tôi sao? Công ty đang lên, cần nhiều vốn. Anh nghĩ lúc này tôi ly hôn với anh à? Không có cửa đâu. Đến giờ tôi vẫn nhớ rõ hôm đó. Nhìn Liễu Như Yên với ánh mắt phức tạp, tôi buồn cười. Nhưng rồi anh ta lại nói với Cố Vũ, không sao, em đi tắm đi. Quả nhiên, trước mặt người mình yêu, anh ta dịu dàng ngay lập tức. Cố Vũ mừng rỡ vào phòng tắm. Khi cửa phòng tắm đóng lại, Liễu Như Yên cầm điện thoại ra ban công, gọi điện cho tôi nhiều lần, nhưng tôi đã chặn mọi liên lạc với anh ta. Không thể gọi được. Cuối cùng, anh ta gọi một người bạn chung của chúng tôi. Anh bạn thân Cao Linh ngủ say, mãi mới nghe máy. Ai đấy? Liễu Như Yên nói, Ôn Ninh đâu? Cao Linh ngái ngủ, anh bị điên à? Ôn Ninh chết 2 năm rồi, giờ mới tìm anh ta à? Liễu Như Yên cúp máy ngay. Tôi nhìn Liễu Như Yên, anh ta ngẩn ngơ, rồi cười lạnh, chết thật rồi à, nói rồi. Bước vào phòng như không có chuyện gì xảy ra. Lại một lần nữa, tôi nhận ra mình không quan trọng. Sáng hôm sau,
Liễu Như Yên và Cố Vũ ăn sáng rồi đi làm. Nhưng hôm nay công ty có chuyện lạ, trợ lý và thư ký báo cáo công việc. Rồi họp khẩn. Tại cuộc họp, Liễu Như Yên mắng các trưởng phòng không ra gì. Trợ lý run rẩy, tổng giám đốc Lưu, lần này là do tài chính Một có chút vấn rắc đề. rối đây. Lưu Như Yên nhíu mày, nói chuyện chẳng vui vẻ chút nào, không phải có tài chính sao? Tại sao không giải quyết được? Không chỉ là vấn đề tài chính, mà là vụ đầu tư mà ông Ôn quyết định 2 năm trước gặp rắc rối. Cách giải quyết bây giờ là tìm nhà đầu tư để thương lượng. Lưu Như Yên ngẫm nghĩ một lúc. Cô ấy cùng trợ lý xông ra khỏi phòng họp, lao thẳng đến bãi đỗ xe và lái xe đi. Trong lúc đó, Cố Vũ gọi đến 2 lần, nhưng Lưu Như Yên đều lơ đi. Điều này thật bất ngờ với tôi. Tôi bám theo cô ấy, phát hiện cô ấy lái xe vòng vo nửa ngày, và cuối cùng đến nhà anh em tốt của tôi, Cao Ngân. Một tay chơi có số má, Cao Ngân được chia 10 triệu. Đầu tư đang gặp vấn đề tài chính, là khi công ty Lưu Như Yên gặp khủng hoảng 2 năm trước. Cao Ngân đã dùng toàn bộ số tiền đầu tư vì tình nghĩa với tôi. Bây giờ dự án sắp khởi công, nhưng Cao Ngân lại rút vốn vào lúc này. Thành phố Lưu Như Yên là người giàu nhất An Thành, nhưng trong tay lại không có đủ tiền để lấp lỗ hổng này. Cô và trợ lý đứng lơ ngơ ở cửa chung cư một lúc, cuối cùng như đã quyết định điều gì đó, rồi đi thẳng lên tầng 8. Sau khi gõ cửa một lúc lâu, bên trong mới có tiếng động và cửa mở. Cao Ngân, người bạn 2 năm chưa gặp của tôi, ló đầu ra. Ồ, tới nhanh thế. Cao Ngân nhìn Lưu Như Yên với vẻ mặt như vừa ăn phải thứ gì đó tồi tệ. Lưu Như Yên, tại sao lại rút đầu tư vào lúc quan trọng như vậy? Cao Ngân cười lạnh, tại sao à? Tiệc rượu hôm qua, cô gây náo loạn khắp nơi, cô còn mặt mũi hỏi tôi tại sao? Tôi đang ngủ thì nhận được điện thoại của cô, đã thấy không ổn. Đến hôm sau thấy tin tức trên mạng, anh ta ngừng lại, nghiến răng, anh em tôi làm gì đắc tội với cô? Khiến cô sau khi anh ấy chết 2 năm, lại đẩy anh ấy lên đầu sóng ngọn gió, để mọi người chửi rủa anh ấy. Lưu Như Yên cúi đầu, nhưng anh cũng không thể lật lọng vào lúc quan trọng như vậy. Rút đầu tư là rút đầu tư, đây là vấn đề uy tín. Cô nói với tôi về uy tín à? Thật không ngờ tiểu thư Lưu nổi tiếng, cũng biết đến uy tín. Ho tiền của tôi muốn rút lúc nào thì rút lúc đó. Tôi ghét cách cô đối xử với Ôn Ninh, dù anh ấy đã chết, nhưng tôi không nuốt nổi cơn giận này. Lưu Như Yên mặt mày nhăn nhó, Cao Ngân. Hôm nay tôi không đến để cãi nhau với anh, dự án sắp khởi công rồi, anh rút vốn lúc này sẽ gây hại cho cả hai chúng ta. Tôi thích thế, Cao Ngân ngắt lời. Công ty của cô đáng lẽ nên sập lâu rồi, nếu không phải vì công ty tồi tệ của cô, Ôn Ninh cũng không bị ung thư dạ dày giai đoạn cuối, trước khi chết. Mặt Lưu Như Yên biến sắc. Ung thư dạ dày giai đoạn cuối, Cao Ngân lại hừ lạnh, đừng giả vờ không biết. Trong mấy năm khởi nghiệp với cô, Ôn Ninh có bữa nào no đủ đâu, khi điều kiện tốt hơn. Anh ấy cũng không có thời gian đi khám bệnh, toàn vì công ty của cô. Cao Ngân càng nói càng bực bội, Ôn Ninh bị bệnh là do tiết kiệm và kéo dài quá lâu. Lưu Như Yên nhíu mày không biết đang nghĩ gì, Cao Ngân lại cười lạnh, nhìn trợ lý bên cạnh Lưu Như Yên, nói thật, trợ lý của cô có khi còn có tâm hơn cô đấy. Chắc chắn anh ta biết câu chuyện của Ôn Ninh. Trợ lý của Lưu Như Yên ấp úng, tôi đã theo cô và Ôn tổng từ đầu, thời gian đầu Ôn tổng thực sự rất khó khăn, tiết kiệm đến mức vài ngày mới dám ăn một bữa. Nhiều lần tôi thấy anh ấy nuốt đường muối với nước lạnh, sau này khi công ty ổn định, anh ấy nhiều lần đau dạ dày, chúng tôi khuyên anh ấy đi khám, nhưng anh ấy luôn nói bận, chỉ uống thuốc giảm đau rồi thôi. Tay Lưu Như Yên nắm chặt, các đốt ngón tay trắng bạch, cúi đầu không nói gì. Lưu Như Yên có ý tưởng khởi nghiệp sau khi kết hôn. Có lẽ vì bị tổn thương khi bị người yêu cũ bỏ rơi vì tiền, anh ấy muốn có một sự nghiệp của riêng mình, muốn đứng vững ở thành phố này, trở thành người thành đạt. Thế là tôi đồng hành cùng anh ấy, từ tay trắng dựng nghiệp. Thời gian đầu, mọi vốn liếng đều đầu tư hết, sống rất khổ cực. Nhiều khi chỉ còn đủ tiền cho một người ăn. Tôi giấu Lưu Như Yên, dùng tiền mua cơm cho anh ấy, còn mình thì nuốt muối với nước lạnh. Cứ như thế, chúng tôi cùng nhau vượt qua những ngày tháng khó khăn nhất. Nhưng tôi cũng vì thế mà bị bệnh nặng, đêm nào cũng đau đớn. Nhưng tôi chưa bao giờ nói với Lưu Như Yên, chỉ tự mình uống thuốc giảm đau. Những năm đó, công ty đang phát triển mạnh, tôi không có thời gian đi khám. Khi mọi thứ tốt hơn, tôi có thể tự do tài chính, thì tôi lại bị chẩn đoán ung thư dạ dày giai đoạn cuối. Khi đó, tôi chưa biết phải nói thế nào với Lưu Như Yên, thì anh ấy đã gây cho tôi một cú sốc lớn. Thật sự tôi không hiểu tại sao Lưu Như Yên lại đau khổ như bây giờ. Tôi nhìn anh ấy không chớp mắt, anh ấy đột nhiên cười, giọng khàn khàn, anh ấy luôn ngốc như vậy. Câu nói này làm Cao Ngân bật khóc, anh ấy ngốc thật. Tôi đã khuyên anh ấy tránh xa cô, nhưng anh ấy không nghe. Năm đó,
Chuyện của tên cha dượng khốn nạn Trương Hồng, tôi đã khuyên anh ấy đừng can thiệp. Nhắc đến Trương Hồng, mắt Lưu Như Yên đầy hận thù, ngón tay nắm chặt. Chuyện của Trương Hồng liên quan gì đến Ôn Ninh? Dù Cao Ngân nóng tính, nhưng đối mặt với Lưu Như Yên lúc này, anh ta yếu thế rõ rệt, tôi không muốn nói nữa. Giờ nhắc lại chuyện này cũng chẳng ích gì, anh chắc chắn biết gì đó, đúng không? Lưu Như Yên truy vấn. Cao Ngân đánh mạnh vào miệng mình. Anh em, xin lỗi, vì tôi không giữ bí mật cho anh được. Sau đó, anh ta nhìn Lưu Như Yên, cô nghĩ năm lớp 12, Ôn Ninh đã cố ý cứu cô và mẹ cô ra khỏi nhà cha dượng. Nhưng thực ra không phải, Ôn Ninh đã bán chiếc vòng ngọc gia truyền của mình. Đưa Trương Hồng 100.000 đồng để ông ta thả cô và mẹ cô ra. Không phải là cố ý. Vì cô, Ôn Ninh đã bán báu vật gia truyền. Mơ anh ấy, cũng vì không có tiền mua Ston Tim mà qua đời năm anh ấy học đại học.